Hello các bạn, bữa nay rảnh làm clip mài dao chơi nha. Đảm bảo với các bạn là kỹ thuật mài là hoàn hảo, dao sẽ hết sức sắc bén. Rồi các bạn chú ý khi mài á thì mài hết mặt này rồi á, mài xong mặt này rồi mới được mài mặt kia. Tôi thấy có người cứ mài bên này mấy cái rồi mài bên kia mấy cái, mài kiểu đó không biết chừng nào nó mới bén, và cũng không biết kiểm tra cách nào cho nó bén. Còn tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách kiểm tra để biết lúc nào là mài cái mặt phải nó xong để mình chuyển qua mặt trái. Bây giờ bắt đầu nha, mài mặt phải. Trên mạng thì người ta dạy để 15, 17, 20 độ gì đó, không quan trọng nha. Các bạn cứ mài đúng cái mép dao thôi. Đó. Đây, giữ chắc tay, mài đúng mép dao. Cái mép dao mình đang xài có cái 15 độ, có cái 16 độ rưỡi, 17 độ, ai biết đường đâu cánh. Cứ đặt ngay êm mép mà mài thôi. Sau khi mài vài cái thì các bạn kiểm tra rờ lên mặt dao, rờ như thế nào. Thì nếu mình mài mặt dưới thì cái tay của mình phải rờ mặt trên. Đó, rờ mà thấy nó nhám đều hết á, tức là cái dao mài đã tới. Còn nếu các bạn không quen rờ, tôi chỉ các bạn cái bí quyết dùng miếng vải mỏng này. Đó. Ấy trên mặt dao là thấy nó cạ này. Hồi nãy mình mài mặt bên này, giờ mình phải kiểm tra mặt bên này, coi cái ba vớ nó đã lên chưa. Người miền Tây gọi cái này là ba vớ. Tiếng Pháp của nó là chữ BAVIA, tức là ba via. Còn miền Tây gọi là ba vớ, hoặc là thông thường gọi thẳng luôn là ba vơ. Nếu mà cái này á, ba vơ này mà nó đã lên đủ bên này mà mình rờ mình cảm giác nó nhám đều này nhám này, thấy không? Nhám lắm thì tức là cái mặt dưới mài đã đủ, không mài nữa. Riêng trường hợp cụ thể con dao này thì hồi nãy giờ ở đây nó lên hơi nhám rồi, nhưng mà ở đầu này chưa lên nhám này, đầu này còn trơn này. Như vậy là cái đầu này mình mài chưa tới, còn thiếu, mài thêm chút nữa. Đó là cách kiểm tra để biết là mặt bên đây mình đã mài đủ chưa. Nếu mài đủ rồi là thôi, không có mài nữa, phải chuyển qua mặt kia. Giờ tiếp mài bên này chút xíu nữa nha. Xịt nước chút xíu, ít thôi. Đó, trên mũi này hồi nãy ba vớ nó lên chưa đủ, đèn ha. Mình mài thêm chút xíu nữa. Rồi ở dưới này, rồi nguyên cái lưỡi dao thì mài chút xíu nữa thôi, cho ba vớ nó lên cho nó đủ. Đó, rửa sơ dao cái đi. Kiểm tra ba vớ ha. Lên rồi nha, lên dày rồi. Đó, lên dày lắm rồi. Lên dày. Có người mài dao thấy cũng rờ mà không biết rờ cái gì. Đó, rờ là mục đích mình kiểm tra cái ba vớ coi nó lên đủ chưa. Nếu mài mặt dưới thì phải kiểm tra mặt trên ha. Còn mặt dưới lúc này mình mài là nó lắng te, đâu có gì đâu rờ. Cũng phải rờ ngay vào lưỡi dao bén, không phải rờ trên này nè. Mà thấy nó bén đủ. Nó ba vớ nó lên đủ đây nè, nhám nè. Không biết các bạn có nghe không, nhưng mà nếu nó lên đủ, nó nhắm rờ trên mấy miếng vải mỏng này mà nghe nhám xịt vậy là lên đủ rồi, thì tức là cái mài mặt phải của mình đã mài đủ. Vậy thì bắt đầu mình chuyển qua mặt trái. Đó, đây, chuyển qua mặt trái mài. Thông thường tới cái giai đoạn này ta đổi cục đá để đảm bảo sao mài cho cái đá nó bằng. Đấy, mặt trái cũng mài vậy thôi. Lúc này mài mặt trái nghe nó kêu sẹt ghê không? Tại cái ba vớ mình đang mài, mình đánh bay cái phần ba vớ, cái phần lưỡi cũ đó, nó bị khi mình mài mình đẩy cái nó quẹo qua bên kia. Đó, bây giờ mình mài để bỏ cái đó, mài cho nó đứt cái đó.
Vậy thì mài chừng nào mới thôi, mài chừng nào mới đủ. Thì cũng như hồi nãy, khi nào các bạn rờ lên phía trên mà thấy nó xuất hiện lại một cái lớp ba dớ nữa thì tức là cái mặt trái mình đã mài đủ. Đó, giờ mặt trái đã hơi hết ba dớ rồi, chứ chưa hết hẳn, nó vẫn còn tí xíu. Đây. Đó, nếu nghe kỹ các bạn sẽ nghe được cái tiếng ba dớ nó còn. Vậy thì phải mài thêm chút xíu nữa thôi. Đó, lúc này mình kiểm tra coi mặt dưới nó hết ba dớ chưa. Hết nghe, lắng te nghe. Đó, mà mặt trên nó lại xuất hiện ngược ba dớ trở lại. Đó. Như vậy là hai lưỡi dao mình đã mài giáp mí rồi. Hai cái mặt dao mình đã mài giáp mí rồi. Bây giờ chỉ còn việc là làm láng đó, làm mịn đó, để cho cái dao thiệt là bén thì thôi. Đó, như vậy là công đoạn mài mài thô là coi như đã xong. Sau đó thì mình phải chuyển qua cái bước mài tinh. Nhớ là dao luôn luôn là mài hai bước như vậy đó. Mấy con dao mà kỹ nữa như dao cạo râu rồi này kia thì người ta sẽ mài thêm bước thứ ba. Đó. Đây. Bước mài tinh thì người ta là dùng đá bùn, người ta thường dùng đá có cái độ nhám cao, grit vài ngàn rồi đó. 4-5 ngàn, có người dùng 10 ngàn, 8 ngàn vân vân. Còn cái này là mình xài cái cục đá bùn của Việt Nam. Đá trên mạng người ta bán. Mấy cục đá này nó rất là chai, rất là lì. Có người chê nó giống như trông nó giống như cái cục xi măng rồi mua về đúc, rồi cắt ra rồi bán cho người ta thôi. Nhưng cái đó không quan trọng. Cái vấn đề là nó giúp mình khử được cái ba via trên mặt dao là tốt. Đó, như vậy thì hồi nãy lượt 1 mình đã mài mặt phải, đẩy ba via qua trái. Lượt 2 mình lật con dao bên trái, mình mài bên trái, mình đẩy cái ba via qua mặt phải rồi, qua lại mặt bên này rồi. Thì bây giờ tới đá mài tinh mình cũng phải mài lại mặt phải để tiêu diệt cái ba via đó. Đây. Đó. Không quan trọng là đá nó ăn dao ăn thép gì không, tại vì cái phần này mình đâu có muốn làm mòn lưỡi dao đồ chi. Cái phần này là mình muốn mài để khử ba via đi mà, khử mấy cái thép nó bám ra ngoài bên mặt dao đó. Đó. Rồi, mặt dưới láng rồi thì bây giờ nó còn một cái lớp ba via nhẹ, nó đẩy ngược lên cái mặt trên. Đó, nó cứ như vậy đó. Thì bắt đầu mình phải lại mài mặt trên, mài để khử cái lớp ba via đó. Ở đây mình không có chú ý là trên đá nó có ăn dao không ăn dao, nó có lên bùn không lên bùn. Mình thấy cái đó không quan trọng gì hết, nó không ảnh hưởng gì hết. Đó, mà chủ yếu là mình nghe cái tiếng ba via nè, nó có bị mài mòn không, nó có được làm láng không. Đó, tại vì khi mình làm láng, mình mài đứt cái ba via này rồi, mài thiệt là sạch cái ba via thì lưỡi dao nó lên rất là bóng luôn, bóng sáng luôn. Lưỡi dao hơi bóng này ha. Đó, sau cái giai đoạn
sau cái giai đoạn này rồi là tới cái giai đoạn các bạn liếc kiểm tra và đảm bảo là cái dao của mình á là nó không còn một tí ba vía nào hết, là lúc này cái dao nó sẽ sắc bén vô cùng. Thử coi nó trên lưỡi dao còn ba vía không nha. Mặt này nè còn chút xíu, mặt này cũng còn chút xíu. Đó, như vậy nhiệm vụ của mình là tiếp tục đẩy cho một hồi nữa cho nó hết cái ba vía này mới được. Đó, cái này là cách kiểm tra hay nhất, dùng miếng vải mỏng này nè. Cái vải này mình lấy cái quần cục miếng vải, cắt ra một miếng. Đó, nó mỏng và dễ kiểm tra. Mà chút xíu nữa cho hết ba vía là xong. Đó, nếu không hiểu á thì do mấy cái đoạn mài dao này nó rất là chán, không có thấy nó mòn nó hao gì hết trơn, mà cũng không biết mài tới giờ nào mới xong, phải không? Thực ra khi các bạn biết thì các bạn sẽ thấy những cái hành động mài này rất cần thiết, cực kỳ cần thiết, và các bạn sẽ biết kết thúc lúc nào. Tại sao phải kết thúc nó? Tại mài nữa nó cũng vậy thôi. Đó. Đó, thì khi mà đạt tới một cái đẳng cấp là không còn tí ba vía nào ở trên dao ha, thì lúc đó các bạn sẽ cắt giấy rất tốt. Đi kiếm miếng giấy thử nha. Rồi giờ mình test thử dao nha. Các bạn thấy ghê không? Ổn chưa? Ổn nha. Rồi bây giờ tiếp theo á là thử trường hợp không có 2 viên đá mua đó thì sao? 2 viên đá trên mạng ha, là ở cái xứ của mình là mua không được 2 viên đá này, phải đặt mua trên mạng. Còn viên đá này thì nhiều. Viên đá này thì viên đá chợ có 20 mấy ngàn viên, có nơi bán 10 mấy 20 ngàn. Giờ mình thử tiếp viên này với tìm vật liệu thay thế để mài cho cái này. Thử dao này nha. Vô. Bước 1 là mài mặt phải. Cái này các bạn nắm này ha. Mài rồi sau đó rờ bên mặt trái, mà chừng nào mà thấy ba vớ đó mà nó lên đủ á thì tức là đã mài xong mặt phải. Cái này á thì tùy từng con dao. Có những con dao mài 3-4 cái nó lên ba vớ đủ hết trơn. Mấy con dao Thái đồ chất liệu bằng inox cứng, mài rất lâu nó mới lên. Đó. Nhưng mà cái đó mình sẽ hướng dẫn cách xử lý sau. Đó. Còn phần lớn dao bén đang xài thì mài chút xíu là lên muốn gần đủ rồi. Con này lên được 2/3 nè, còn một vài chỗ chưa lên thôi, đầu mũi chưa lên thôi. Đó, muốn kiểm tra thì nếu các bạn tập rờ bằng tay cho nó quen thì cũng được. Rờ kỹ từ dưới chân nè, dưới này chưa lên ba vớ nè, chỗ này lên chút đỉnh rồi nè, đầu mũi chưa lên. Đó. Còn không thì kiểm tra bằng cái miếng vải này á, cũng được, mấy miếng vải mỏng á. Đó, nó lên là nó lên chỗ nào nó lên nó kêu sẹt sẹt ra nè. Đó. Thấy không? Và chỗ nào nó không lên, chưa lên đủ á thì kêu ít nè, chỗ này chưa lên đủ nè. Đó, chỗ trong này lên nè. Đó, vậy thôi, đơn giản. Đó là cách để kiểm tra.
là chừng nào mài đủ một bên tiếp. Nãy cái mũi nó chưa lên ba vớ, tức là mình phá cái lưỡi cũ đi á, cái phần bén cũ á, mình mài mòn cho nó đẩy lên luôn, đẩy cái lưỡi cũ lên luôn đó. Đá này đá chợ nghe, chứ ra chợ lượm là có thôi, mua là có thôi, rẻ. Đã sẵn đây trả lời luôn cho các bạn một cái câu là đá chợ có mài được dao Nhật không? Lên bùn quá trời. Rồi bây giờ lên hơi nhiều rồi, lên muốn dư luôn rồi. Ủa sao chỗ này chưa lên? Này chỗ này chút xíu nữa các bạn. Chưa lên. Giờ đủ rồi đó. Trở mặt trở đá luôn ha. Đây. Đó, khử cái lớp ba vớ hồi nãy. Nãy mình mài mình đẩy cái lớp ba vớ qua bên đây rồi. Giờ khử cái lớp ba vớ đi. Cái này mài chừng nào là đủ. Mặt trái này nè. Đó. Thì cũng như nãy thôi. Chừng nào mà mình thấy cái ba vớ nó lên trên mặt phải đủ nhẹ thì coi như mặt trái mình mài để giáp mí mặt phải rồi. Thì lúc đó chỉ cần mài tinh nữa là con dao nó bén thôi. Đó. Cái bí quyết là đơn giản như vậy. Chỉ có vấn đề ở chỗ là cái kỹ năng kiểm tra ba vớ, kỹ năng rờ ba vớ. Đó. Hoặc là dùng miếng vải để kiểm tra. Kiểm tra đúng mình sẽ mài chính xác. Kiểm tra không đúng mình sẽ mài dư hoặc thiếu. Mà dư quá thì nó cũng không bén, mà thiếu quá nó cũng không bén. Chỉ đúng độ bén mình ngưng lại là tốt thôi. Đó. Bây giờ nó cái mặt trái này nè, mình mài chưa hết ba vớ, nó vẫn còn bén, vẫn còn ba vớ nè, để thêm chút xíu nữa.